Vài tháng trước, cảnh quay ma quái được lấy từ camera an ninh này đã được cộng đồng TikTok bàn luận rất nhiều. Được biết, cảnh phim gây rợn sống lưng được chia sẻ bởi một người đàn ông người Philippines có tên là Simon, đồng thời cũng là thầy giáo đang chủ nhiệm lớp học được cho là có ma này. Lúc bấy giờ đã gần nửa đêm, nhưng thầy Simon vẫn ngồi kiểm tra camera bên trong lớp học để xem nó còn hoạt động tốt hay không. Và khi vô tình điều chỉnh camera về phía cánh cửa ra vào của lớp học, thầy Simon đã sốc khi máy quay đã bắt được một thứ ghê rợn như thế này. Bạn có thấy thứ đáng sợ đó không? Khi máy quay hướng về cánh cửa ra vào, nó đã bắt được một hình dáng lờ mờ, và trong khoảnh khắc, cái bóng đó dần tan biến. Nhưng bạn sẽ ngạc nhiên hơn khi mình nói rằng hình dáng đó đã hiện ra và biến mất tận 2 lần. Người thầy Simon tin rằng camera bên trong lớp học đã quay được ma, bởi nếu không giải thích như thế, ông cũng không biết nên gọi thứ ẩn hiện này là gì. Một người đàn ông lớn tuổi không có người thân đang sống một mình bên trong một khu nhà chung cư đã rất cũ đâu đó ở Nhật Bản. Vài tháng trước, người đàn ông đã phàn nàn với người chủ khu chung cư về những điều kỳ lạ đang xảy ra bên trong căn hộ của ông. Ông nói rằng đang có một người phụ nữ lạ ở trong căn hộ và người đó lúc nào cũng muốn lấy mạng ông. Ban đầu khi nghe qua câu chuyện, ông chủ chỉ nghĩ rằng ông lão có vấn đề về thần kinh nên ông đã khuyên ông ấy đi khám bác sĩ để chữa bệnh. Nhưng không lâu sau đó, ông chủ đã nhận được một tin dữ. Ông lão kia đã tự kết liễu đời mình một cách bi thảm ngay bên trong phòng ngủ của ông ấy. Và không lâu sau sự ra đi đáng thương của ông lão, ông chủ đã tìm đến đây để kiểm tra cũng như sửa soạn lại một vài thứ bên trong. Vô tình ông ấy đã tìm thấy một số đoạn băng ghi hình của ông lão khi còn sống. Tò mò, ông ta mở lên xem, và những gì ông ta đã thấy trên phim đã vượt quá sức tưởng tượng của mình. Được biết, cảnh phim đáng sợ được quay lại trước một ngày sau sự ra đi của ông lão. Lúc bấy giờ, bên trong tấm gương kia đang hiện ra một gương mặt méo mó mà quái. Ngay khi nhìn thấy điều kinh dị đó, ông chủ đã tự hỏi liệu đây có phải là người phụ nữ mà ông lão đã nói đến trước đó. Nghi ngờ đây có thể là một bằng chứng thật về những điều siêu nhiên mà trước đó ông không tin, nên không lâu sau, ông đã liên hệ với một đội điều tra huyền bí nổi tiếng để họ giúp ông điều tra về những điều ngoài tầm hiểu biết của ông có thể vẫn đang hiện diện bên trong căn hộ này. Sau khi nhận được lời mời, điều tra viên huyền bí Hiro đến từ kênh YouTube Omega Toki Film
đã một mình tìm đến, và qua đêm bên trong căn hộ được cho đang có một hồn ma nữ đeo bám. Ngay khi đặt chân vào căn hộ, Hiro đã tìm đến cái nơi bóng ma kia đã từng xuất hiện. Lúc bấy giờ tấm gương đã không còn ở đó. Hiro đoán rằng ông chủ đã dời đi nơi khác, nhưng cuối cùng anh ta cũng tìm thấy nó. Cũng chính lúc này, những điều rùng rợn bắt đầu xảy ra. Trong khi Hiro lủi cúi mở từng nút thắt để lấy chiếc gương ra, thì bất ngờ bên ngoài vang ra những tiếng chuông cửa. Lập tức anh đi nhanh ra để xem đó là ai, nhưng thật ma quái, bên ngoài không có ai cả. Nhưng trước đó đã có một dáng người được nhìn thấy thông qua chiếc gương kia, đang đứng lặng yên nhìn đăm đăm vào Hiro như thế. Và dáng người đó trông không khác gì dáng người phụ nữ đã từng xuất hiện trong cảnh phim của ông lão. Lúc bấy giờ Hiro đã làm một thí nghiệm, đó là dựng lại cảnh quay giống như trước đó ông lão đã từng làm. Kết quả cho ra rất kinh dị, xem nha. Đột nhiên máy quay bị lật ra sàn, khiến cho góc quay bị nghiêng về một phía như thế. Nhưng cũng nhờ vào điều đó, máy quay mới có thể bắt gặp một gương mặt méo mó trắng bệch gây ám ảnh cực độ này. Sau khi có được những bằng chứng đáng sợ về bóng ma người phụ nữ, Hiro đã nhanh chóng rời đi. Và nếu bạn muốn xem chi tiết hơn, bạn có thể tìm đến kênh YouTube của anh ấy để xem được đầy đủ hơn nhé.